Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Sự giác ngộ. Enlightenment. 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 Giải thoát. Liberation. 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 Vũ trụ. Universe. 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 Sự thật. Truth. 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 Vũ trụ. Cosmos. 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 Luật nhân quả. Law of karma. Law of karma. Law of karma. Đạo đức. Morality. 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 Lòng trắc ẩn. Compassion. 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 Đau khổ. Suffering. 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 Sự thiếu hiểu biết. Ignorance. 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 Vô ngã. No self. No self. No self. Sự vô ngã. Egolessness. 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 Luân hồi. Samsara. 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 Niết bàn. Nirvana. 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 A-la-hán. Arahant. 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 Sự tái sinh. Rebirth. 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 Những cõi tốt đẹp. Good realms. Good realms. Good realms. Luyện tập. Practice. Practice. Practice.